Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc, tiếp nối chuỗi bài về nhạc cổ điển trên màn ảnh sau Bach, Mozart và Beethoven. Chủ đề hôm nay của mình sẽ là Antonio Vivaldi. Ça raconte l'histoire d'un orage qui monte. Vừa là một nhà soạn nhạc, vừa là một vị linh mục thánh thiện, cuộc đời thăng trầm của Vivaldi cũng đã từng được đưa lên màn ảnh nhiều lần, nhưng đa số là dòng phim hàn lâm, không mấy quen thuộc với công chúng. Điều làm khán giả cảm thấy quen thuộc với Vivaldi không phải là tiểu sử, mà là ở âm nhạc của ông. Hãy bắt đầu với mùa xuân trước. Mùa xuân, mùa của sự sống, cũng là mùa dành cho những bữa tiệc xa hoa của giới thượng lưu. Và âm nhạc của Vivaldi chính là đại diện cho những bữa tiệc này. Không quá kịch tính như Beethoven, cũng không quá buồn như Chopin hay khó nghe như mùa xuân của Stravinsky. Âm nhạc của Vivaldi dễ cảm nhận, tươi sáng và vẫn mang đậm tính quý tộc. Những bản nhạc có thể được chơi ở một buổi tiệc ngoài trời trong James Bond, hoặc trong một nhà hàng sang trọng tại Los Angeles. Where are you going? I'm going to the ladies' room. Và cũng có thể chơi tại New York. Âm nhạc ở đây dùng để tạo bầu không khí vương giả, sang trọng. Bầu không khí này cũng được đạo diễn Wes Anderson tạo nên trong The Grand Budapest Hotel. Tông màu ngọt ngào của Anderson như được sinh ra để kết hợp với bản concerto cho đàn lute của Vivaldi. Và không chỉ tạo bầu không khí vương giả, bản nhạc còn đại diện cho tâm trạng mơ mộng lúc mới yêu của chàng trai trong phim. Những điều tươi sáng không chỉ là tình yêu mà còn là hy vọng. Trong cảnh cuối bộ phim Madadayo của đạo diễn bậc thầy Akira Kurosawa, thầy giáo Uchiro nhắm mắt và mơ về tuổi thơ chơi trò trốn tìm của mình. Trong giấc mơ, cậu bé Uchiro đang trốn trong ụ rơm và hướng mắt nhìn về phía mặt trời đỏ rực. Một cảnh phim tuyệt đẹp trên nền nhạc Vivaldi. Xuân qua rồi hạ tới, mùa hạ, mùa của những đam mê cháy bỏng. Như chuyện tình éo le của hai cô gái trong bức chân dung người phụ nữ bên ngọn lửa. Những khát vọng được yêu của hai người phụ nữ được thể hiện qua khúc mùa hạ của Vivaldi. Cảnh cuối phim, hai người ngồi đối diện nhau và một người bật khóc. Phân đoạn ấy tưởng như kéo dài mãi và không bao giờ kết thúc. Trong một bộ phim khác có tên Snow Therapy, bối cảnh diễn ra tại một khu trượt tuyết, nhưng âm nhạc lại là bản mùa hạ. Chỉ bằng âm nhạc, đạo diễn đã cho ta thấy những vấn đề đang âm ỉ cháy trong lòng mỗi nhân vật, trái ngược với không khí mùa đông lạnh giá ngoài trời. Chất nhạc dồn dập cổ điển của Vivaldi, ngoài đại diện cho đam mê, còn được dùng để mở đầu cho kịch tính. Ví dụ như trong phim Người đẹp báo thù của đạo diễn Park Chan-wook, nhạc Vivaldi được dùng để chuyển tiếp giữa một cảnh tĩnh sang một cảnh động, đồng thời cũng nhằm đẩy cao trào của bộ phim lên một mức mới. 너나 잘하세요. Tương
Tương tự như vậy cũng dùng để chuyển cảnh những ít kịch tính hơn. Những cảnh phim của While We Are Young cũng được chuyển mượt mà trên nền nhạc Vivaldi. Và bản thân mùa hạ cũng là một sự chuyển tiếp từ đỉnh cao sang sườn dốc của đời người. Mùa thu. Trong bộ phim Chúa tể New York, nhân vật Frank từng là một ông trùm gangster trở về nhà sau khi rời nhà tù. Chỉ vài cảnh sinh hoạt đơn giản nhưng với nhạc nền là bản Mùa thu của Vivaldi, mình cũng có thể thấy được cuộc đời Frank đã sang một mùa mới, một mùa thu ảm đạm. Vào những thời khắc đen tối là lúc con người tìm đến những niềm tin tôn giáo. Như đã nói ban đầu, Vivaldi, ngoài soạn nhạc ra, ông còn là một linh mục. Do đó, ông cũng sáng tác rất nhiều bản thánh ca phục vụ cho mục đích tôn giáo. Và những bản nhạc này cũng thường được sử dụng trong điện ảnh với những mục đích tương tự. Tuy nhiên, vẫn luôn có những ẩn dụ khác đằng sau đó. Như trong cảnh phim sau trong Spectre, nhân vật Lucia bước đi bình thản trên nền bản thánh ca Cum Dederit của Vivaldi. Theo sau là hai sát thủ sẵn sàng làm nhiệm vụ. Một bản nhạc vừa chết chóc, vừa linh thiêng. Hoặc trong một bộ phim khác của đạo diễn Kurosawa, bản thánh ca Stabat Mater, bản nhạc về nỗi buồn của đức mẹ khi mất đi con trai vang lên trong phân cảnh công viên tưởng niệm những nạn nhân trong vụ nổ hạt nhân tại Nagasaki. この真上で原爆は爆発したのよ。Thu qua, đông đến, mùa đông, mùa của sự kết thúc. Bản Mùa đông của Vivaldi là một trong những bản nhạc được sử dụng nhiều nhất trên điện ảnh. Bản nhạc có đầy đủ yếu tố của một bản nhạc phim hấp dẫn, với tiếng violin da diết, giai điệu đẹp nhưng nhịp điệu dồn dập, kịch tính. Khi được sử dụng trong những cảnh bạo lực, sự tương phản giữa nhạc và hình làm nên một phân cảnh hấp dẫn nhưng cũng không kém phần rùng rợn. Ví dụ như cảnh phim Nghẹt thở sau trong John Wick. Hoặc cảnh tra tấn trong Old Boy. 날 왜 감금했나 이 족방새야. 우리 7.5층 사업은 말이야. 보안이 생명이거든. Và như thế mình đã tìm hiểu được cách âm nhạc của Vivaldi được sử dụng trên màn ảnh. Khởi đầu từ một mùa xuân đầy sức sống, đến một mùa hè rực rỡ đầy đam mê, sang một mùa thu của đời người và kết thúc tại những tháng ngày tăm tối của mùa đông. Giờ để kết thúc tập hôm nay, mình hãy cùng chiêm ngưỡng lại cùng lúc 4 mùa với những sắc thái khác nhau. Cùng với đó là những cảm xúc thăng trầm của đời người, vụt qua trước mắt ta chỉ trong vài phút trên nền nhạc Mùa đông của Vivaldi. Một phân cảnh tuyệt đẹp dù chất chứa nhiều sắc thái. Cũng như cuộc đời này, dù có hạnh phúc, có đau thương và mất mát, nhưng sau tất cả, khi nhìn lại, vẫn là một cuộc đời đẹp làm sao.